Đây chính còn gái nữa nè. Quá trời rồi. Trời đang dập. Bắt hay vậy trời. Mới vô được con rồi. Quá trời người ta bắt các bạn ơi. Sao hay hay. Cầm nữa. Dính con nữa nè. Trong phiếu. Đây ta bắt chuột hay hay luôn các bạn. Đây chuột, ít chuột mà con cái chuột thú mà nó bự nữa. Nhỏ dính nè. Nhỏ dính nè. Quá hay. Chuột cố chuột. Uống chuột uống rồi nó bự kìa. Quá lẹ. Quá lẹ. Ô cắn chuột luôn. Coi coi dạ coi kìa coi coi nó cắn cái đầu hay cái mạnh. Nó không cắn sao chết. Cắn cái đầu còn ăn được. Hì hì ta luôn kìa nó. Ok. Quá dữ rồi. Dính. Bàn giò lên, dẫn bàn giò ra nè. Dẹo xuống luôn, dẹo xuống luôn. Ồ, gái, cứ già. Dính đường dắn nè các bạn. Dắn nè.
nhấn nước quá bự. Đây gặp chuột nhấn nước rồi. Làm được hoài vậy? Có lý gì? Quá trời đắng chuột kìa. Quá dữ. Quá dữ. Chạy tú hì hì quá chứ. Dạ bắt cái sừng máy luôn. Quá trời. Dành dữ. Rắn cái gì rắn nước dính rắn luôn bạn. Tài xế này cắt lúa quá ghê à. Thì sạc bên đây sạc bên kia hết biết được quả luôn. Thank you.
trời, quá đông. Mưa luôn các bạn. Mưa luôn rồi. Hay hay luôn. Quá vắng rồi. Quá vắng rồi các bạn ơi, kìa, vắng cầm nhóc hết trơn. Hai ba con vắng luôn. Vắn gì vô tờ lưa cho sách vắn đi nhìn. Nó nước quá bự. Thấy người ta đông quá. Gắn rồi.